Liệu bạn đã từng thắc mắc vì sao cùng là một từ President trong tiếng Anh nhưng một số quốc gia gọi là chủ tịch nước, còn một số quốc gia lại gọi là tổng thống không? Có người sẽ cho rằng các nước theo chế độ xã hội chủ nghĩa thường gọi người đứng đầu nhà nước là chủ tịch nước, còn các nước theo chế độ cộng hòa như Mỹ, Pháp, Nga sẽ gọi là tổng thống. Các lý giải này tuy không sai nhưng vẫn chưa thật sự đầy đủ. Để giải đáp câu hỏi này, trước tiên chúng ta cần tìm hiểu về cách tổ chức của bộ máy nhà nước trong một quốc gia. Hiện nay trên thế giới tồn tại hai hình thức cơ bản, đó là chính thể quân chủ và chính thể cộng hòa. Chính thể quân chủ là chính thể mà ở đó, người đứng đầu quốc gia được truyền ngôi, thường là cha truyền con nối. Ở các nước theo chế độ quân chủ tuyệt đối, người làm vua có quyền lực tối cao, hoặc tiến bộ hơn ở các nước quân chủ lập hiến. Họ tạo ra hiến pháp để giới hạn quyền lực của nhà vua. Vai trò của vua ở nhiều nước chỉ còn mang tính biểu tượng cho tinh thần dân tộc như Nhật Bản, hoặc vẫn có thể có những ảnh hưởng chính trị nhất định như Thái Lan. Ngược lại, Cộng hòa là chính thể mà người đứng đầu quốc gia được người dân bầu chọn. Người đứng đầu nhà nước Cộng hòa được gọi là Tổng thống. Tổng thống vừa đứng đầu quốc gia cũng vừa trực tiếp điều hành chính phủ. Tiêu biểu như Mỹ, Indonesia, Philippines. Tuy nhiên, ở các nước Cộng hòa đại nghị, Tổng thống chỉ mang tính biểu tượng, Thủ tướng mới là người cầm quyền thực sự, như ở các nước Đức, Ý, Ấn Độ, Singapore. Ở những nước này, Tổng thống không trực tiếp lãnh đạo chính phủ mà chỉ chủ trì các nghi lễ nhà nước tương tự như vua ở các nước quân chủ. Một số quốc gia khác như Pháp, Nga, Hàn Quốc tổ chức theo chính thể Cộng hòa bán tổng thống, vừa có tổng thống đứng đầu nhà nước nhưng cũng vừa có thủ tướng đứng đầu chính phủ. Tùy theo từng nước mà có sự phân chia quyền lực giữa tổng thống và thủ tướng, và thông thường quyền lực của tổng thống sẽ nhiều hơn thủ tướng. Danh xưng President lần đầu tiên xuất hiện trong bản hiến pháp Mỹ vào năm 1789 và George Washington là người đầu tiên trên thế giới đảm nhiệm chức vụ này. Từ President có nguồn gốc từ tiếng Latin, trong đó tiền tố pre có nghĩa là đứng trước, còn sedens nghĩa là ngồi. Như vậy, President có nghĩa là người ngồi trước những người khác, hay nói cách khác, chính là người đứng đầu. Ở Trung Quốc, sau cách mạng Tân Hợi năm 1911, triều đình nhà Thanh sụp đổ, Trung Hoa Dân Quốc được thành lập theo mô hình nhà nước Cộng hòa. Tôn Trung Sơn được bầu làm đại tổng thống lâm thời. Đến thời kỳ Tưởng Giới Thạch cầm quyền, chức danh tổng thống tương đương với President trong tiếng Anh mới chính thức được áp dụng cho người đứng đầu nhà nước. Một điều thú vị là Nhật Bản và Hàn Quốc gọi chức vụ President là đại thống lĩnh. Danh xưng này xuất hiện vào năm 1850 trong các văn bản giao thiệp giữa Nhật Bản và Mỹ thời kỳ Minh trị. Trong khi đó, từ tổng thống trong tiếng Nhật thường chỉ dùng cho tổng thống Đài Loan và tổng thống phát xít Đức Hitler. Ở Việt Nam, chức danh tổng thống lần đầu tiên xuất hiện ở chế độ Việt Nam Cộng Hòa sau sự kiện Ngô Đình Diệm truất phế quốc trưởng Bảo Đại vào năm 1956. Trước đó ở miền Bắc, sau cách mạng tháng 8 thành công, ngày 2 tháng 9 năm 1945, Chính phủ Việt Nam Dân chủ Cộng Hòa được thành lập. Các chức vụ như đứng đầu Đảng Cộng sản được gọi là Chủ tịch Đảng, đứng đầu nhà nước được gọi là Chủ tịch nước và đứng đầu chính phủ được gọi là Chủ tịch Chính phủ, lúc bấy giờ đều do Chủ tịch Hồ Chí Minh đảm nhiệm. Trong một giai đoạn ngắn, Việt Nam đã áp dụng mô hình nhà nước Xô Viết với một tập thể gồm nhiều thành viên cùng thực hiện vai trò người đứng đầu nhà nước và quản lý chính phủ, và thành viên đại diện cho tập thể này được gọi là Chủ tịch Hội đồng Nhà nước, Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng. Từ chủ tịch là một từ khá cổ xưa để chỉ một người ngồi chủ trì trên chiếu. Tịch có nghĩa là chiếc chiếu. Vì ngày xưa các bô lão hoặc quan lại thường ngồi trên chiếu để chủ trì công việc hoặc họp bàn việc công, nên người dẫn dắt một tập thể thường được gọi là chủ tịch. Tương tự như vậy, ở phương Tây, người ta không ngồi trên chiếu mà ngồi trên ghế để chủ trì cuộc họp, nên mới có từ chairman, và từ này thường dùng để chỉ chức danh chủ tịch nước.
Hiện nay, các nước xã hội chủ nghĩa đều sử dụng từ President, dùng chung cho cả chủ tịch nước và tổng thống, và từ Prime Minister hoặc Premier, nghĩa là đệ nhất bộ trưởng hay bộ trưởng đứng đầu nội các cho thủ tướng trong các văn bản tiếng Anh, nhưng trong ngôn ngữ bản xứ vẫn tồn tại những cách gọi khác nhau đối với các chức vụ tổng thống hay chủ tịch nước, thủ tướng. Ở Trung Quốc, thủ tướng được gọi là tổng lý quốc vụ viện, đặc biệt là chức danh thủ tướng chỉ dùng cho người đứng đầu chính phủ các nước quân chủ, còn tổng lý thường dùng cho các nước Cộng hòa, bao gồm cả các nước xã hội chủ nghĩa. Cả Trung Quốc và Triều Tiên đều áp dụng nguyên tắc này. Ví dụ như Thủ tướng Chính phủ Việt Nam sẽ trở thành Tổng lý Chính phủ Việt Nam, trong khi đó Thủ tướng Chính phủ Campuchia vẫn được gọi là Thủ tướng. Ở Hàn Quốc, chức danh này được gọi là Tổng lý Quốc vụ. Ở Đài Loan được gọi là Viện trưởng Viện Hành chính, quyền lực khá hạn chế so với Thủ tướng Nhật Bản và Trung Quốc. Tuy nhiên, vẫn có một số trường hợp ngoại lệ như Thái Lan và Malaysia đều có vua, nhưng thủ tướng vẫn được gọi là tổng lý, hoặc Nhật Bản thường dùng cả hai danh xưng thủ tướng và tổng lý cho chức vụ người đứng đầu chính phủ. Nguồn gốc danh xưng tổng lý xuất hiện sớm nhất ở Nhật Bản trong thời kỳ Minh trị. Những cải cách mới dẫn đến thành lập chế độ quân chủ lập hiến đã tạo ra một chức danh mới đứng đầu các quan đại thần được gọi là nội các tổng lý đại thần. Trong khi đó, chức vụ thủ tướng có thể bắt nguồn từ Trung Quốc cổ đại. Thời kỳ này, người đứng đầu hệ thống quan chức là một vị tể tướng. Sau này, người ta thường gọi vị trí đứng đầu hệ thống quan chức là thủ tướng, và có vẻ danh xưng này phù hợp cho các nước quân chủ hơn là các nước cộng hòa, với hệ thống bộ trưởng không phải là các quan tướng. Trên thế giới cũng tồn tại nhiều trường hợp khá đặc biệt, không nhất định một quốc gia phải có tổng thống, chủ tịch nước hoặc thủ tướng. Ở các quốc gia thuộc khối thịnh vượng Trung Anh như Canada và Úc, người đứng đầu đất nước trên danh nghĩa là vua Anh. Ở mỗi quốc gia sẽ có một vị quan toàn quyền. Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc gọi là tổng đốc, đại diện cho vua Anh để thực hiện các nhiệm vụ của người đứng đầu nhà nước. Và chức vụ này thường mang tính biểu tượng nhiều hơn. Đất nước chủ yếu do thủ tướng điều hành. Chức danh toàn quyền này chính là di sản của hệ thống thuộc địa cũ. Khi xâm chiếm các quốc gia khác, các nước đế quốc thường cử một toàn quyền đến cai trị những vùng đất mà họ chiếm được. Và mặc dù hiện tại các nước thuộc khối thịnh vượng chung đều độc lập với Anh, nhưng chức danh này vẫn còn tồn tại đến ngày nay. Ở một số nước, những cuộc cải tổ đã diễn ra để bầu chọn người đứng đầu nhà nước riêng cho quốc gia. Ví dụ tiêu biểu nhất vào năm 2021, nhân kỷ niệm 55 năm độc lập, Barbados đã tổ chức bầu tổng thống đầu tiên, cũng từng là toàn quyền cuối cùng, là bà Sandra Mason, thay thế cho nữ vương Anh Elizabeth đệ nhị. Cũng có những mô hình độc nhất vô nhị, không có cả tổng thống và thủ tướng đúng nghĩa. Ở Thụy Sĩ, chính phủ và chủ tịch nước là cùng một cơ quan, được gọi là Hội đồng Liên bang. Đứng đầu hội đồng này là một tập thể bao gồm 7 người, sẽ luân phiên nhau đại diện cho tập thể giữ chức chủ tịch nước trong mỗi năm. 7 người này cùng với tổng thư ký có vai trò như thủ tướng, trực tiếp điều hành đất nước. Trong tiếng Việt, chủ tịch Thụy Sĩ thường phiên dịch thành tổng thống. Bosnia và Herzegovina cũng có người đứng đầu nhà nước kiểu tập thể, đó là Hội đồng Tổng thống gồm 3 nhân vật, đại diện cho 3 dân tộc khác nhau, bao gồm người Serbia, người Bosnia và người Croatia. Mỗi người sẽ đại diện làm chủ tịch Hội đồng Tổng thống trong 8 tháng. Tuy nhiên, quyền lực thực tế do đại diện cấp cao đến từ các nước châu Âu nắm giữ. Người giữ chức đại diện cấp cao này có nhiều quyền lực trong chính phủ và lập pháp, bao gồm cả việc bãi nhiệm các quan chức. Gần giống như Bosnia, ở Liban, các chức vụ như tổng thống và thủ tướng lại được phân chia theo các tôn giáo khác nhau. Tổng thống phải là tín đồ Công giáo, thủ tướng phải là tín đồ Hồi giáo Sunni, chủ tịch quốc hội phải là một tín đồ Hồi giáo Shia. Bên cạnh đó, phó thủ tướng và phó chủ tịch quốc hội là chức vụ dành cho tín đồ Chính thống giáo.
Ở Cộng hòa San Marino, một trong những quốc gia nhỏ bé nhất thế giới, có đến 2 người đồng thời cùng là người đứng đầu nhà nước. Mỗi người sẽ giữ chức vụ đại chấp chính trong vòng 6 tháng. Có thể thấy, mỗi quốc gia sẽ có một mô hình tổ chức đặc trưng riêng. Điều quan trọng không chỉ là cách dịch sang tiếng Việt, tiếng Anh hay bất kỳ ngôn ngữ nào khác, mà chúng ta còn phải hiểu được bối cảnh lịch sử của từng quốc gia. Cùng là một từ president, nhưng ở mỗi quốc gia, đó có thể là một nguyên thủ đầy quyền lực như ở Mỹ, một vị lãnh đạo mang tính nghi lễ như ở Đức hay Ấn Độ, hoặc đơn giản chỉ là người đại diện cho một tập thể như ở Thụy Sĩ. Và cũng không nhất thiết quốc gia nào cũng phải có tổng thống và thủ tướng.